Các bé ơi, chúng mình cùng học màu sắc của các loại rau củ quả nhé. Màu đỏ. Red. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu đỏ không? Bell pepper. Tomato. Apple. Màu vàng. Yellow. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu vàng không? Banana. Mango. Corn. Màu xanh dương. Blue. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu xanh dương không? Blueberry. Butterfly pea flower. Màu xanh lá cây. Green. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu xanh lá cây không? Broccoli. Peas. Avocado. Màu cam. Orange. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu cam không? Pumpkin. Carrot. Orange. Màu hồng. Pink. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu hồng không? Dragon fruit. Beetroot. Màu trắng. White. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu trắng không? Cauliflower. Radish. Garlic. Màu tím. Purple. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu tím không? Radicchio. Eggplant. Mangosteen. Màu nâu. Brown. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu nâu không? Chestnut. Tamarind. Coconut. Màu đen. Black. Bé biết loại rau, củ, quả nào có màu đen không? Black olives. Mulberry. Grape. Cảm ơn các bạn nhỏ đã xem video. Hãy ấn đăng ký kênh Ô Vui Kids để ủng hộ mình nhé.